Xin chào mọi người. Tháng 9 vừa rồi thì Ngọc vừa mới làm một buổi phát hành sách, một quyển sách mới của Ngọc có tên gọi là Piano Solo Method. Thì đây là quyển sách cho người mới bắt đầu học piano hoặc là đang tìm hiểu về học piano, biết được một cái phương pháp mới để có thể học piano thành công và rút ngắn thời gian của mình. Và nếu mà mọi người quan tâm về sách thì có thể vào link pianosolomethod.com để xem thêm thông tin. Và sau đây thì mình sẽ nói qua một số phần có trong quyển sách này ha. Thì ở chương 1 thì chúng ta sẽ đến với phần đó là chuyện tự học piano, hoặc chia sẻ về cái quá trình của mình đến với việc chơi và tự học piano như thế nào, cái cách tự học của mình như thế nào trong suốt thời gian qua. Và những chương tiếp theo từ chương 2 tới chương 3 thì Ngọc đề ra những câu hỏi cũng như là giúp cho mọi người có thể định hướng được phương pháp học cũng như là mục tiêu học, hướng đi và lộ trình học như thế nào để có thể đạt được mục tiêu học đàn của mình. Và những chương tiếp theo là từ chương 4 cho tới chương 6 thì Ngọc mới bắt đầu đi vào những kiến thức nhạc lý dành cho người mới bắt đầu muốn tìm hiểu về việc học đàn, mình phải cần biết những kiến thức gì, và cũng như là những cái hướng dẫn dành cho việc chơi tay phải và chơi tay trái, cách luyện tập kết hợp hai tay với nhau. Và cuối cùng những cái chương cuối thì Ngọc sẽ nói về những cái phong cách tập đàn cũng như là những cái lưu ý và tư duy cho việc tập đàn. Cuối cùng thì bọn Ngọc rất là mong các bạn có thể ủng hộ cho quyển sách mới này của mình, và với mục tiêu của Ngọc là có thể phát hành sách cũng như là đưa cái kiến thức này cho tới đông đảo mọi người, thì mong sự ủng hộ của mọi người ha.